Nghe tin bố nhận 6 tỷ đồng tiền đền bù đất, con gái biến mất nhiều năm đột nhiên xuất hiện, khóc lóc đòi chia tài sản, kết quả khiến cộng đồng mạng bất ngờ. Đó là câu chuyện đầy bi thương của cụ ông 68 tuổi Hoàng Thiên Quý, ngồi khóc nức nở khiến nhiều người thương cảm. Hoàng Kiến Lợi không phải con đẻ mà là con gái nuôi. Dù gia đình khó khăn, ông còn bị tật ở chân nhưng chưa bao giờ ông để con gái phải thiếu thốn, vẫn cho con học hết đại học. Thế nhưng sau lần hôn nhân đổ vỡ, cô đã lên thành phố lấy chồng giàu có, sống biệt tăm, không quan tâm tới bố nuôi và bà nội. Vài năm sau, căn nhà của ông và căn nhà vợ chồng cô Lợi từng xây nằm trong diện giải tỏa mặt bằng với số tiền đền bù hơn 6 tỷ đồng. Thế nhưng trong thời gian chưa nhận được khoản đền bù, ông Quý phải sống tạm ở căn nhà cũ thiếu thốn suốt 2 năm trời, ốm nặng nhưng khi đó tuyệt nhiên chưa từng thấy con gái về quê chăm bố. Tình cờ nghe tin bố có tiền đền bù đất, Hoàng Kiến Lợi lập tức trở về. Thế nhưng ông Quý tỏ ra phớt lờ và khẳng định sẽ không chia số tiền này cho cô. Vậy nên Hoàng Kiến Lợi quyết định kiện bố ra tòa với mong muốn nhận được 2,7 tỷ đồng. Ngày diễn ra phiên tòa xét xử, cô Lợi bật khóc xin bố tha thứ và hứa sẽ chăm sóc tốt cho bố. Cuối cùng ông Hoàng cũng đồng ý chia cho con gái 1,7 tỷ đồng.